Chào anh em, mình là shop tự vệ 247. Rất nhiều anh em hỏi bên mình về súng bắn CO2 thì lần trước mình đã làm một video giới thiệu cho anh em về khẩu M1911 rồi. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em tiếp một khẩu nữa, cũng trong cái tầm khúc giá đấy nhưng chất lượng thì rất là ok. Đây là khẩu M84. Mình sẽ nói qua về khẩu M84 nhé. Thì đây là khẩu M84 này. Đấy. Full thân là bằng kim loại hết. Thì khẩu này nó khác khẩu M1911, đấy là nó sẽ không có cái cơ chế lên đạn như thế kia. Đấy. Và nó sẽ cái búa của nó cũng sẽ không có đập như cái kia, mà toàn bộ nó là một cái khối kim loại liền hết. Đấy. Thì nó sẽ không được ngầu và đẹp bằng khẩu kia đâu, nhưng mà bù lại ở cái đấy thì chính vì nó là một cái khối kim loại liền nên cái độ kín hơi của nó thì lại kín hơn khẩu M1911, nên chắc chắn uy lực của nó là sẽ mạnh hơn khẩu M1911. Tí nữa mình sẽ test uy lực của nó cho anh em xem. Thì mình sẽ nói qua về cái kết cấu của nó. Băng đạn của nó ở đây, như ở khẩu M1911 đấy thì băng đạn và bình CO2 là liền nhau, nhưng ở khẩu M84 thì khác, đây là băng đạn riêng này, rất là nhỏ. Còn bình CO2 ấy, thì nó sẽ ở nguyên cái body của súng luôn. Mình sẽ mở cái phần bình CO2 này ra cho anh xem. Đây nha, đây bình, đây là mở sau đây, mình hướng dẫn anh em mở này. Anh em chỉ cần cầm vào đây này và kéo nó ra. Đấy. Thì đây là nơi, đây sẽ là chỗ lắp bình CO2 này. Đấy. Đây sẽ là chỗ lắp bình CO2. Tí nữa mình sẽ lắp cho anh em xem. Đấy, đây là bình CO2 lắp vào đây này. Và đây sẽ là cái chỗ để băng đạn này. Đấy. Và sau khi anh em lắp băng đạn vào thì ở đây nó có một cái chốt an toàn. Chốt an toàn anh em nhìn thấy sẽ muốn gạt được cái chốt an toàn ra thì đang ở chế độ bắn này. Đấy. Thì anh em muốn gạt cái chốt an toàn thì anh em sẽ ấn nút vào một tí này, ấn vào đây này, nó có nãy này, và gạt lên gạt xuống. Gạt xuống đây là khóa cỏ. Đấy, anh em không bắn được, và gạt lên mới là bắn. Rồi, ok. Còn đây là về phần băng đạn của nó. Băng đạn của khẩu này ấy, thì lại chứa được ít đạn hơn khẩu M1911. Đấy, được khoảng tầm hơn 10 viên. Mình sẽ lắp đạn cho anh em xem nhé. Anh em sẽ kéo băng đạn xuống này. Anh em nhìn này, ở đây ở đít nó có một cái chốt này. Anh em kéo cái phần lò xo xuống. Đấy, và đây anh em nhìn kỹ nhé. Kéo phần lò xo xuống này và đẩy nó ra sau này. Đấy, nó móc vào đây là đẩy chốt. Và anh em cứ thế cho đạn vào thôi. Mình sẽ cùng đếm với anh em nhé, bởi vì thực ra mình hay dùng khẩu M1911 hơn. Hôm nay mình mới có khẩu này thì mình sẽ lắp cho anh em xem bên bạn đạn. Mình 1 viên rồi, chắc được khoảng tầm 15 viên được không đây? Rồi. 5 viên, được 15 viên đạn. Ok. Bây giờ mình sẽ đến phần lắp, hướng dẫn anh em lắp bình CO2 nhé. Bởi vì cái kết cấu của khẩu này rất là đơn giản. Thì nó đơn giản, nó rất là nhiều so với khẩu M1911. Thiết kế nó rất là đơn giản luôn, nhưng mà uy lực của nó thì lại mạnh hơn khẩu M1911 rất là nhiều. Cũng rất là dễ dùng. Bình CO2 này, anh em sẽ lắp, anh em sẽ cho bình CO2 vào đây nhé. Cho bình CO2 vào đây. Đấy. Xong ở dưới đít này nó có một cái chốt, nó có một cái ốc vặn luôn, anh em sẽ không phải dùng cái lục lăng nữa. Khi mà để bình CO2 vào đây là nó cứ để vào đây là nó đã vào chốt luôn rồi. Thiết kế nó rất là đơn giản, dễ dùng cho tất cả mọi người. Và anh em vặn thật nhanh. Khi nó hết xì là thôi. Đấy, thật chặt rồi. Em vặn thật chặt nhé. Đấy. Rồi, bây giờ sẽ đóng lại. Mình sẽ bắn. Đây là khi mà đây là chốt đang để ở chế độ bắn thì mình sẽ bắn không có đạn nhé, anh em nghe này. Rất là mạnh. Nhìn này. Ok. Và bây giờ mình sẽ đi thử uy lực súng cho anh em xem nhé. Mình sẽ lắp băng đạn vào và mình sẽ đi bắn thử cho anh em xem. Đây, lắp băng đạn vào. Ok, trước khi đi thì mình sẽ khóa cho an toàn vào. Cò không bị bắn.
Ok, vừa rồi mình đã làm cho anh em video test về uy lực của khẩu M84 này. Thì anh em có thấy đây là một khẩu rất là mạnh. Và anh em nếu mà anh em nào có nhu cầu mua hàng ấy, thì có thể kết bạn với cái Zalo của bên mình, là cái Zalo mình để số điện thoại trên màn hình ấy, hoặc là gọi điện trực tiếp vào số đấy, bên mình sẽ tư vấn trực tiếp cho. Còn nếu mà anh em muốn xem thêm nhiều sản phẩm ấy, thì có thể truy cập vào website tự vệ 247.com, anh em nhớ nhé, tự vệ 247.com. Đấy, và anh em xem video nếu mà không mua hàng ấy, thì có thể để lại cho mình xin một like và subscribe để thi thoảng vào xem mình giới thiệu qua về các loại đồ tự vệ, rồi các cái công cụ hỗ trợ anh em xem chơi cũng được. Đấy, không cần phải mua hàng. Và mình nói qua thêm nữa cho anh em về cái hình thức mua hàng này. Thì thực sự là các cái hàng như thế này bây giờ nó gửi rất là khó. Mà bây giờ anh em mua hàng mà đòi bảo là được có kiểm tra hàng hay không thì thực sự là mình không phải bố không rời. Đấy, anh em xác định là mua những cái hàng này nó đã là anh em mình mua bán chui rồi. Đấy, nên là muốn mua được hàng của bên mình ấy, thì anh em nào đã mua hàng rồi thì mình không nói, anh em nào chưa mua hàng thì mà muốn mua được hàng của bên mình thì mình cũng nói luôn là anh em nếu mà không làm theo cái quy trình của bên mình ấy, thì thật sự bên mình không thể bán được. Bởi vì là hàng mình có phải bán cho mỗi một hai anh em đâu. Ai đã mua hàng của mình thì biết rồi bên mình làm ăn uy tín như thế nào. Đấy, bên mình bảo hành các thứ hả nói, anh em mua về chỉ cần xước xác cái thứ biểu bên mình đổi lại mới, anh em biết là làm là biết rồi, bên mình đổi là đổi luôn, chứ không có bảo hành gửi về đây để bên em bảo hành xong om hàng của khách hàng cả tháng, không có. Đấy, ví dụ anh em mua khẩu này về này, bảo là anh ơi khẩu này nó bị xước, nó đéo mới, đấy thì anh đổi lại cho em khẩu mới, hôm sau anh bên mình gửi luôn cho khẩu mới, không có vấn đề gì hết. Anh em mua hàng mua bán với bên mình là uy tín là chính thôi, chứ còn nếu mà bảo là đòi kiểm tra hàng cái thứ thì thật sự là bên mình không làm được. Đấy, đã nói thẳng luôn, đã xác định đã mua hàng này là phải mua bán nó đã chui rồi, bên mình bán đã khó khăn rồi bên mua cũng khó khăn. Mình biết là anh em bị lừa ở ngoài rất là nhiều, nhưng thật sự là lừa là do anh em ham rẻ, nói thẳng như thế cho nó vuông. Kể cả như khẩu này cũng thế, chúng nó giao bán 3 triệu 3,5 triệu. Mình nói thật là anh em mua mình nhập về cũng không bao giờ được giá đấy, mình nhập về không bao giờ được giá đấy. Mà anh em bảo là mua, em thấy thằng này nó bán có 3 triệu 3,5 triệu, bên anh sao bên anh bán đắt thế, anh em cứ thử mua thử xem nó có gửi anh em cho anh em là khúc gỗ vào trong đấy không. Đấy, hay là mấy cái bộ kiếm nhật mình bán, bên mình shop bên mình đang bán là 1,7 triệu, 1,5 triệu đến 1,7 triệu một cây. Mà anh em bảo là mua được 1,7 triệu một bộ 3 cây, mình nói thật chứ anh em cứ thử mua xem là nó gửi gậy bóng chày phải không. Ngày nào bên mình cũng có khách gọi đến bảo anh ơi, bên em đặt của thằng này, em đặt của bên này bộ 1,7 triệu mà nó gửi cho em gậy bóng chày các thứ. Mình nói thật, đấy là do anh em nhẹ dạ thôi, chứ còn nếu mà tham khảo giá thì anh em biết rồi, giá trên thị trường làm gì có chuyện giá rẻ như thế. Đấy, thì mình tiện mình nói qua về cái hình thức mua hàng. Đấy, thì nếu mà anh em đặt hàng ấy, anh em xác định là mua hàng bên mình, tin tưởng thì đặt. Đấy, còn bên mình thì uy tín thế nào thì cứ mua hàng rồi sẽ biết. Bên mình có một kênh YouTube 27 gần 28.000 subscribe rồi. Nếu mà bên mình bán hàng vớ vẩn anh em report thì bay kênh ngay. Đấy, một cái fanpage của bên mình, fanpage là kiến thức thể hình. Thì mình nói qua tại sao lại để là kiến thức thể hình. Bởi vì là trước giờ để rất nhiều tên rồi. Bên mình làm từ 2010, bên mình bán hàng từ 2015 đến bây giờ. Rất nhiều page đã bị report bởi vì là buôn bán vũ khí, thì có duy nhất mỗi cái page đấy. Anh em có thể xem lịch sử kinh doanh từ 2015 đến bây giờ mà hơn 50.000. Anh em biết là bán cái hàng này hơn 50.000 like một cái page, là 50.000 like là page thật, chứ không phải là like ảo mình đi mình mua. Đến bây giờ thì phải biết là anh em phải biết là mình làm đến bây giờ, nếu mà mình làm vớ vẩn thì làm sao mà sống đến bây giờ. Đấy, nói như thế cho anh em nó dễ hiểu. Đấy, còn nếu mà anh em nào mà nhiệt tình mua hàng thì cứ alo hoặc là nhắn tin Zalo cho bên mình 24/24, lúc nào cũng có anh em trực để liên hệ với anh em không phải ngại cái gì hết. Còn nếu đã ngại đừng mua, thế thôi. Chào anh em, hẹn gặp lại anh em ở video tiếp theo, và nhớ là để lại cho mình xin một cái subscribe hoặc là một cái like đấy, để làm động lực cho anh em làm thêm nhiều video test về những cái hàng này cho anh em xem. Anh em xem không mua thì cũng xem cho sướng mắt. Chào anh em nhé.